Nếu mà lướt mạng xã hội thời gian gần đây, chắc hẳn không ít người xem đã từng thấy những cái đoạn video ghi lại cảnh người ta chặt cả cái cây đu đủ xuống, bóc cái lớp vỏ xanh bên ngoài, có người cũng chẳng thèm bóc nếu là cây đu đủ non hoặc cây đu đủ nhỏ, rồi ăn luôn cái thân của cây đu đủ. Lần đầu nhìn thấy thì nhiều người sẽ có phản ứng gần như giống hệt nhau. Cái thân cây đu đủ mà cũng ăn được à? Rồi là nhiều người ăn xong còn khen để là ngon ơi là ngon. Không chỉ thân cây đu đủ, lá cây đu đủ cũng khiến nhiều người bất ngờ. Những chiếc lá to bằng cái mâm bình thường chỉ dùng để che nắng cho quả hoặc bỏ đi, vậy mà lại được luộc, xào, thậm chí còn xuất hiện trong một số cửa hàng, một số quán ăn nữa. Thật ra điều này cũng không hẳn là mới. Chỉ là ở Việt Nam, phần lớn chúng ta quen với việc ăn quả đu đủ xanh, đu đủ chín hoặc hoa đu đủ đực, nên ít để ý rằng ở nhiều nơi ngay tại chính Việt Nam hoặc nhiều nơi trên thế giới, gần như cả cây đu đủ đều có thể trở thành các món ăn. Vậy thì ở các nước trên thế giới người ta có ăn cả cái cây đu đủ sống như ở Việt Nam nhiều người ăn hay không? Thực tế là như thế nào? Đầu tiên hãy nói về nguồn gốc của cây đu đủ. Nhiều người vẫn nghĩ cây đu đủ là cây bản địa của Đông Nam Á bởi vì đi đâu cũng thấy. Từ Việt Nam, Thái Lan, Lào, Campuchia, Indonesia, Philippines, Malaysia, nhà nào cũng có thể trồng 1-2 cây đu đủ. Nhưng mà thực tế đu đủ có nguồn gốc từ miền Nam Mexico và khu vực Trung Mỹ. Từ khoảng 4.000 đến 5.000 năm trước, người Maya và những dân tộc bản địa ở đây đã biết trồng loại cây này. Họ ăn quả, dùng hạt làm gia vị, lấy nhựa làm mềm thịt và sử dụng lá trong y học truyền thống. Khi mà người Tây Ban Nha và người Bồ Đào Nha khám phá châu Mỹ thì hạt đu đủ bắt đầu theo các con tàu vượt đại dương. Chỉ trong khoảng hơn 100 năm, cây đu đủ đã đi một hành trình đáng kinh ngạc, từ Mexico sang Caribe, rồi theo các thương nhân Bồ Đào Nha đến Ấn Độ, Sri Lanka, lan rộng khắp Đông Nam Á, Trung Quốc và Việt Nam. Ngày nay, đu đủ được trồng tại hơn 60 quốc gia nhiệt đới. Người ta cứ nghĩ là ở Việt Nam thì đu đủ nhiều, nhưng mà Ấn Độ mới là nước sản xuất đu đủ lớn nhất trên thế giới. Mỗi năm thu hoạch khoảng 5 đến 6 triệu tấn, chiếm khoảng 40% sản lượng của toàn cầu. Dù đây không phải là quê hương của cây đu đủ. Còn Việt Nam tại sao lại gọi là cây đu đủ thì hiện nay chưa có tài liệu chính thức nào khẳng định chắc chắn nguồn gốc của tên gọi này. Nhưng mà nhiều người cho rằng đây là một tên gọi thuần Việt chứ không phải là được dịch từ tiếng nước ngoài, được đặt theo đặc điểm của quả. Khi chín thì quả đu đủ có phần thịt dày, mềm, đầy đặn, hạt cũng chi chít ở bên trong, tạo cảm giác đầy đủ. Thế nên người xưa mới gọi là đu đủ, tạo cảm giác no đủ và sung túc. Cái tên này rất hợp với quan niệm dân gian của người Việt, bởi đủ luôn gắn với cuộc sống ấm no. Chính vì ý nghĩa đó, quả đu đủ còn xuất hiện trong mâm ngũ quả ngày Tết của nhiều gia đình, đặc biệt là gia đình miền Nam. Người ta thường bày mãng cầu, dừa, đu đủ và xoài để tạo thành một câu chúc nổi tiếng. Cầu vừa đủ dài, trong năm mới có cuộc sống đầy đủ và không thiếu thốn. Nhờ ý nghĩa đẹp và cách phát âm gần gũi, cái tên đu đủ đã tồn tại hàng trăm năm và trở thành tên gọi quen thuộc của loại cây này ở trong tiếng Việt. Ở Việt Nam, đu đủ vốn đã quá quen thuộc. Quả xanh dùng để làm nộm, hầm xương, nấu bò kho. Quả chín dùng để ăn tráng miệng hoặc xay sinh tố. Hoa đu đủ đực thì hấp, xào tỏi, xào thịt bò hoặc là trưng mật ong. Ít người biết rằng ở nhiều vùng quê, ở Tây Nguyên, Nam Bộ, một số tỉnh miền Trung hay là một số tỉnh miền núi phía Bắc, người dân còn tận dụng lá non để luộc hoặc xào. Vị của lá đu đủ khá là đặc biệt, ban đầu thì hơi đắng nhưng sau đó lại ngọt hậu. Những người đã quen thì rất thích, còn những người mới ăn lần đầu thì thường nhăn mặt. Đặc biệt hơn nữa đó là thân cây đu đủ non. Khi cây còn trẻ hoặc chưa bị chặt bỏ, người ta bóc lớp vỏ bên ngoài, lấy phần lõi trắng mềm bên trong rồi cắt lát, ngâm nước nhiều lần để giảm nhựa, sau đó đem xào hoặc nấu canh. Nhiều người thì lại ăn luôn khi mà vừa bẻ xong. Phần lõi này ăn giòn nhẹ, hơi giống măng non nhưng mềm hơn. Dù không phổ biến trên cả nước, đây vẫn là một món ăn truyền thống ở một số địa phương. Bây giờ hãy cùng dạo qua những quốc gia khác xem là người ta ăn đu đủ như thế nào. Ngay ở Đông Nam Á thôi, nếu hỏi quốc gia nào ăn lá đu đủ nhiều nhất thì đó chính là Indonesia. Ở quốc gia hơn 280 triệu dân này, lá đu đủ xuất hiện từ quán cơm bình dân cho đến nhiều nhà hàng truyền thống. Bạn có thể gọi một đĩa cơm với cá nướng hoặc gà rán thì rất có thể sẽ được phục vụ thêm vài cọng lá đu đủ luộc ở bên cạnh. Người Indonesia thì có hàng chục cách chế biến khác nhau. Có nơi thì xào với tỏi, có nơi trộn với dừa nạo, có nơi thì nấu với nước cốt dừa, có nơi ăn cùng với tương ớt. Và vấn đề lớn nhất đó là lá đu đủ thường rất đắng. Nhưng người Indonesia đã nghĩ ra đủ mẹo để xử lý. Có nơi thì luộc cùng với lá me, có nơi luộc cùng với lá ổi, có nơi lại thêm một ít tro bếp hoặc đất sét sạch theo kinh nghiệm dân gian để hút bớt vị đắng. Chính vì vậy, lá đu đủ ở Indonesia không còn là món đặc sản lạ mà gần như là một loại rau bình thường giống như là rau muống ở Việt Nam. Cũng ở Đông Nam Á, Malaysia và Brunei có khí hậu nóng ẩm giống Việt Nam nên cây đu đủ phát triển rất mạnh. Người dân tại đây tận dụng gần như mọi phần của cây. Quả xanh làm salad, quả chín ăn tráng miệng, lá đem luộc hoặc xào. Ở nhiều vùng trên đảo Borneo, lá đu đủ còn được nấu với nước cốt dừa hoặc cà ri. Các đầu bếp địa phương cho rằng vị đắng nhẹ của lá giúp cân bằng độ béo của nước cốt dừa, tạo nên hương vị rất đặc trưng.
Không ít người lần đầu nếm thử bất ngờ vì món ăn nghe có vẻ khó nhằn này ăn lại khá là cuốn. Một nơi nữa khiến nhiều người Việt Nam ngạc nhiên bởi vì mức độ tương đồng đó là Sri Lanka. Ở đây thân cây đu đủ non làm nguyên liệu nấu ăn khá quen thuộc. Người ta chọn những cây non, bóc sạch lớp vỏ bên ngoài rồi lấy phần lõi trắng ở bên trong, sau đó mới thái khúc, ngâm nước nhiều lần để làm giảm nhựa. Cuối cùng đem nấu với nước cốt dừa, nghệ, cà ri, mù tạt, hành tím và nhiều gia vị đặc trưng của Nam Á. Món ăn sau khi hoàn thành có màu vàng đẹp mắt, thơm mùi gia vị và có kết cấu khá giống với măng non. Ở nhiều vùng nông thôn Sri Lanka, đây là món ăn truyền thống đã tồn tại qua nhiều thế hệ. Bây giờ hãy trở lại với Ấn Độ. Ấn Độ không chỉ trồng nhiều đu đủ nhất thế giới mà còn tận dụng nó một cách rất triệt để. Ở các bang phía nam của Ấn Độ như là bang Kerala hay là Tamil Nadu, người dân sử dụng quả xanh, quả chín, hoa, lá, thậm chí cả cây non. Lá thường được nấu cùng đậu lăng hoặc cà ri chay, thân non được cắt nhỏ rồi hầm. Trong nền ẩm thực Ấn Độ, việc tận dụng mọi phần của cây là điều khá phổ biến vì gắn liền với truyền thống hạn chế lãng phí thực phẩm. Philippines cũng có một món gọi là món tinola, một loại canh gà nấu cùng với đu đủ xanh. Ngoài ra ở nhiều nơi lá đu đủ cũng được luộc hoặc là xào như một món rau. Trong khi đó tại châu Phi như là Kenya, Uganda, Tanzania, Ghana hay Nigeria, lá đu đủ xuất hiện khá nhiều trong bữa cơm của người dân nông thôn. Ở những nơi này, cây đu đủ rất dễ trồng, vài tháng đã phát triển cao gần bằng một người lớn rồi. Chính vì vậy thay vì bỏ lá đi họ tận dụng làm thực phẩm. Riêng phần thân cây thì ít phổ biến hơn nhưng vẫn có một số cộng đồng địa phương sử dụng. Thì ai ăn đu đủ, đây là đu đủ xanh, các cái phần của nó thì đều có cảm giác rất là đắng. Nguyên nhân nằm ở các hợp chất tự nhiên mà cây muốn tạo ra để chống côn trùng và động vật ăn lá. Ngoài ra trong lá và thân cây còn chứa rất nhiều nhựa trắng, chứa một loại enzyme có tên là papain. Papain là một loại enzyme rất là nổi tiếng. Nó có khả năng cắt nhỏ protein nên thường được dùng trong công nghiệp thực phẩm để làm mềm thịt. Chính nhờ papain mà người xưa ướp thịt với đu đủ xanh, thịt sẽ nhanh mềm hơn. Tuy nhiên lượng nhựa quá nhiều cũng khiến lá và thân có vị hơi hăng và hơi chát. Đó là lý do trước khi nấu, hầu hết các quốc gia đều phải luộc sơ hoặc ngâm nước nhiều lần để loại bỏ bớt nhựa, chứ không mấy khi người ta ăn trực tiếp, ăn luôn cái cây ngay đang mọc ở trong vườn hoặc là mọc ở trong rừng. Nhìn lại thì đu đủ gần như là một trong những loài cây được tận dụng triệt để nhất ở vùng nhiệt đới. Quả ăn được, hoa ăn được, lá ăn được, hạt có thể phơi khô làm gia vị ở một số nước châu Mỹ và châu Phi. Thậm chí nhựa đu đủ còn được dùng trong thực phẩm chế biến, mỹ phẩm và dược phẩm nhờ chứa enzyme papain. Vậy cây đu đủ nó có bổ béo gì hay không? Khoa học nghiên cứu như thế nào? Thì cây đu đủ từ lâu đã được xem là một loại cây vừa làm thực phẩm vừa có giá trị y học. Gần như mọi bộ phận đều đã được nghiên cứu hoặc sử dụng trong y học cổ truyền, quả, lá, hoa, hạt đến nhựa trắng. Trong đó quả đu đủ chứa giàu vitamin C, vitamin A, chất xơ và các chất chống oxy hóa, giúp hỗ trợ hệ miễn dịch, tốt cho mắt, làn da và hệ tiêu hóa. Đặc biệt quả xanh và nhựa đu đủ chứa enzyme papain như đã nói, có khả năng phân giải protein từ lâu nên được dùng để làm mềm thịt và hỗ trợ tiêu hóa. Bảo sao hình như là xương thịt ninh với đu đủ nó nhanh mềm hơn. Lá đu đủ cũng được các nhà khoa học quan tâm trong nhiều năm gần đây. Một số nghiên cứu cho thấy chiết xuất lá đu đủ có thể chứa các hoạt chất chống oxy hóa, kháng viêm và có tiềm năng hỗ trợ tăng số lượng tiểu cầu ở một số bệnh nhân sốt xuất huyết. Tuy nhiên các bằng chứng hiện nay chưa đủ mạnh để xem lá đu đủ là thuốc điều trị. Vì vậy các tổ chức y khoa vẫn chưa khuyến cáo sử dụng thay thế các phương pháp điều trị chuẩn. Có thể nói, đu đủ là một trong những loài cây nhiệt đới được nghiên cứu y học nhiều nhất. Tuy nhiên điều quan trọng là phân biệt giữa tiềm năng và bằng chứng khoa học. Đến nay công dụng đã được chứng minh rõ ràng nhất vẫn là giá trị dinh dưỡng của quả và hỗ trợ tiêu hóa của enzyme papain. Những lợi ích khác của lá, hạt hay hoa đu đủ tuy rất hứa hẹn nhưng vẫn đang được giới khoa học tiếp tục nghiên cứu nên không được coi là thần dược hay đặc biệt không được tự ý dùng để thay thế thuốc chữa bệnh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những video sắp tới. Bạn có ăn được cái phần nào của cây đu đủ hay không? Quả, lá hay là hoa hay là cái gì đó? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.